cây đã đau đớn mẹ chưa đau ruột tâm chiều thương phần mình giang dở tiểu đội đã về xếp một hàng ngang. Em ở đâu sao không về tập hợp? Chín bàn đã quấy quần đủ hết tần nhỏ xuân hà hường hời ràng xuân xanh. A trưởng Võ Thị Tần đã điểm danh. Chỉ thiếu mình em chín bọ làm mười răng được. Đồng đội đã bới tìm vạt quốc. Em ăn đâu, nằm đâu, đất nâu lạnh lắm. Tóc em thì xanh, áo em thì mỏng. Cúc ơi, em ở đâu?